Đồng hồ xung đột ở châu Á đang bắt đầu đếm ngược và điểm không có thể nằm ngay tại hòn đảo Ionaguni. Chỉ cách Đài Loan hơn 100 km, nơi này vừa được Nhật Bản triển khai hệ thống tên lửa phòng không Type 03 đúng vào thời điểm tần suất áp sát của máy bay Trung Quốc tăng cao nhất trong nhiều thập kỷ. Mỗi ngày, khu vực này như một quả bom đang nóng dần lên, chỉ cần một tín hiệu sai, một phản ứng chậm nửa giây, chiến tranh có thể nổ ra ngay lập tức. Mỹ đã vào vị trí, Trung Quốc đang theo dõi chặt từng chuyển động, Nhật Bản thì đưa Ionaguni vào trạng thái sẵn sàng đánh trả. Câu hỏi bây giờ không phải là nếu, mà là khi nào. Để hiểu lý do vì sao thế giới đang tiến gần hơn bao giờ hết đến một điểm bùng phát mới, hãy xem hết video và nhớ đăng ký kênh Hồ Sơ Quân Giới để luôn nhận được cảnh báo sớm nhất trước khi đồng hồ chạm đến thời khắc nguy hiểm. Ở cực Tây Nhật Bản, nơi mặt biển xanh thẳm trải dài đến tận rìa Đài Loan, hòn đảo Ionaguni vốn chỉ được biết đến như một vùng đất yên bình với những con đường nhỏ, những vách đá gồ ghề và số dân không quá 2.000 người. Thế nhưng, kể từ khi tình hình khu vực leo thang, hòn đảo tưởng chừng bình lặng này đã trở thành tâm điểm chú ý của các cơ quan tình báo và giới quan sát quân sự trên toàn châu Á. Ngày 23 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Shinjiro Koizumi đặt chân đến Ionaguni trong một chuyến thị sát hiếm hoi. Và chính tại đây, ông tuyên bố hệ thống tên lửa phòng không tầm trung Type 03 sẽ được triển khai đúng tiến độ. Khoảnh khắc đó được xem như một dấu mốc quan trọng, không chỉ với Nhật Bản mà còn với toàn bộ cấu trúc an ninh của khu vực Tây Thái Bình Dương. Khoảng cách giữa Ionaguni và Đài Loan chỉ vỏn vẹn 110 km, ngắn đến mức radar có thể bao trọn trong một vòng quét. Và đây chính là điều khiến mọi động thái quân sự ở hòn đảo nhỏ này trở nên nhạy cảm hơn bao giờ hết. Trong những cuộc tập trận quy mô lớn trước đây, Trung Quốc từng phóng tên lửa rơi xuống vùng biển gần Ionaguni, gửi đi thông điệp rõ ràng rằng bất kỳ điểm tập trung lực lượng nào thuộc Nhật Bản trong khu vực này đều có thể nằm trong tầm ngắm nếu xung đột xảy ra. Đối với các nhà hoạch định chiến lược Nhật Bản, điều đó có nghĩa là Ionaguni không chỉ là một địa điểm theo dõi, mà là một trong những nơi sẽ chịu tác động đầu tiên nếu biến cố liên quan đến Đài Loan bùng phát. Chuỗi đảo Tây Nam kéo dài hơn 1.000 km từ Kyushu xuống sát Đài Loan đã từ lâu được xem là tuyến phòng thủ vòng ngoài của Mỹ và Nhật Bản. Đây là một dải phòng thủ tự nhiên nhưng đồng thời cũng là điểm yếu trọng yếu. Bất kỳ lực lượng nào muốn di chuyển giữa Hoa Đông và Thái Bình Dương đều phải đi qua khu vực này. Vì vậy, mỗi hòn đảo trong chuỗi Ryukyu, kể cả Ionaguni, đều mang giá trị chiến lược đặc biệt. Việc Nhật Bản bổ sung Type 03 tại đây không chỉ đơn thuần là tăng cường phòng thủ. Nó là sự thể hiện rõ ràng cho thấy Tokyo đang điều chỉnh cách tiếp cận của mình trước môi trường an ninh thay đổi nhanh chóng, nơi áp lực từ Bắc Kinh ngày càng gia tăng, còn Washington liên tục thúc đẩy các đồng minh tăng cường năng lực răn đe. Dù Tokyo tuyên bố mục đích chỉ nhằm phòng vệ, Bắc Kinh lại xem đây là bước đi thể hiện Nhật Bản đang tiến xa khỏi nguyên tắc tự vệ thuần túy được ghi trong hiến pháp sau chiến tranh thế giới thứ hai. Các học giả Trung Quốc cho rằng việc triển khai Type 03 trên Ionaguni là một phần trong chiến lược lớn hơn của Mỹ và Nhật nhằm thiết lập một hàng rào chống tiếp cận, khóa chặt hành lang di chuyển trọng yếu của Hải quân và Không quân Trung Quốc từ vùng duyên hải tiến ra Thái Bình Dương. Điều này khiến cho mỗi bước di chuyển của Tokyo đều bị Bắc Kinh soi xét và phản ứng quyết liệt hơn trước. Dù là hòn đảo nhỏ, Ionaguni từ lâu đã có trạm radar giám sát đóng vai trò theo dõi hoạt động trên bầu trời và mặt biển xung quanh Đài Loan. Đến năm 2024, Nhật Bản bổ sung một đơn vị tác chiến điện tử tại đây, lực lượng có khả năng gây nhiễu thông tin liên lạc, radar và hệ thống dẫn đường của đối phương. Khi Type 03 xuất hiện, Ionaguni không còn là một điểm phòng thủ sơ cấp mà trở thành một phần trong mạng lưới phòng thủ chủ động, nơi radar, tác chiến điện tử và tên lửa được tích hợp thành một lớp bảo vệ liên hoàn. Hệ thống phòng không Type 03, hay còn gọi là Chu-Sam, được thiết kế với khả năng di động cao, bao gồm xe phóng mang 6 tên lửa đánh chặn, đài radar mảng pha chủ động AESA và các phương tiện chỉ huy. Tốc độ tên lửa có thể đạt đến 3.000 km mỗi giờ, đủ để đánh chặn các mục tiêu như máy bay, trực thăng hay tên lửa hành trình trong phạm vi khoảng 50 km và độ cao 10.000 m. Radar AESA của hệ thống có thể theo dõi lên đến 100 mục tiêu cùng lúc, giúp tăng đáng kể khả năng kiểm soát bầu trời quanh Ionaguni. Trong bối cảnh này, Nhật Bản không chỉ hành động một mình, các hoạt động của quân đội Mỹ cũng gia tăng rõ rệt tại Ionaguni. Thủy quân lục chiến Mỹ diễn tập thiết lập các điểm tiếp nhiên liệu tạm thời, trong khi lục quân Mỹ thử nghiệm khả năng vận chuyển hậu cần từ Okinawa tới hòn đảo này. Điều đó cho thấy Mỹ xem Ionaguni như một mắt xích quan trọng trong chiến lược răn đe Trung Quốc, đồng thời chuẩn bị cho các kịch bản can thiệp nhanh nếu xung đột xảy ra. Việc Mỹ tăng cường hiện diện cũng tạo ra một thông điệp rằng bất kỳ hành động quân sự nào quanh Đài Loan đều sẽ có sự phối hợp chặt chẽ giữa Washington và Tokyo. Các phân tích từ Nhật Bản cho thấy khi kết hợp Type 03 với Patriot PAC-3 triển khai tại các đảo Miyako, Ishigaki và chính Ionaguni, cùng với tàu khu trục Aegis mang tên lửa SM-3 và tương lai là SM-6, Nhật Bản có thể tạo ra một lớp phòng thủ nhiều tầng vững chắc. Trong đó, Type 03 đóng vai trò tầng trung gian, ngăn chặn các mối đe dọa tầm trung, còn PAC-3 xử lý tên lửa đạn đạo tầm xa hơn và Aegis đảm nhiệm đánh chặn ở tầm xa nhất. Việc bổ sung Type 03 cho Ionaguni không chỉ giúp bịt kín những khoảng trống giữa các lớp hỏa lực mà còn tăng tính liên kết giữa các hệ thống phòng thủ Nhật Bản và Mỹ trong khu vực.
khi ông Koizumi tuyên bố Type 03 sẽ chính thức có mặt tại Yonaguni. Ông nhấn mạnh rằng sự hiện diện của hệ thống này sẽ khiến đối phương khó có thể kiểm soát bầu trời và vùng biển giữa Đài Loan và chuỗi đảo Ryukyu. Tuy nhiên, từ phía Trung Quốc, các chuyên gia cảnh báo rằng việc này sẽ khiến Yonaguni trở thành mục tiêu ưu tiên trong bất kỳ cuộc khủng hoảng nào liên quan đến Đài Loan. Họ cho rằng Nhật Bản đang đặt hòn đảo vào vị trí dễ bị tấn công hơn khi nó trở thành điểm ngăn chặn đầu tiên nếu Trung Quốc triển khai chiến dịch quân sự. Trong bối cảnh tranh chấp giữa các cường quốc ngày càng căng thẳng, việc Yonaguni được trang bị Type 03 phản ánh sự thay đổi rõ rệt trong tư duy chiến lược của Nhật Bản. Tokyo không còn chỉ tập trung bảo vệ lãnh thổ mà đang chủ động tăng cường năng lực răn đe từ xa, chuẩn bị cho các tình huống mà trước đây họ từng tránh né. Đây là một bước chuyển mạnh mẽ, báo hiệu Nhật Bản sẵn sàng đóng vai trò tích cực hơn trong các vấn đề an ninh khu vực. Khi nhắc đến Yonaguni, nhiều người thường nghĩ đến những triền đá lớn hướng thẳng ra biển. Những khối đá bí ẩn dưới lòng nước khiến các nhà khảo cổ từng tranh cãi suốt nhiều thập kỷ, hay những đàn ngựa bản địa chạy tự do trên các vùng đồng cỏ. Nhưng ít ai ngờ rằng hòn đảo khiêm tốn ấy lại giữ vai trò quan trọng trong cấu trúc phòng thủ hiện đại của Nhật Bản. Cấu trúc này không chỉ đơn thuần là bảo vệ vùng biển hay vùng trời của Tokyo, mà còn liên quan chặt chẽ đến điểm nóng nhất châu Á hiện nay, eo biển Đài Loan. Ngay từ nhiều năm trước, Yonaguni đã có trạm radar giám sát, hoạt động gần như liên tục để theo dõi các hoạt động không quân và hải quân trong toàn bộ khu vực phía đông Đài Loan. Radar này có khả năng bao quát một vùng rộng lớn, giúp Nhật Bản nắm bắt được những di chuyển bất thường trong khu vực vốn ngày càng xuất hiện nhiều chuyến bay quân sự của Trung Quốc. Tuy nhiên, sự gia tăng về số lượng và tính phức tạp của các hoạt động quân sự quanh Đài Loan đã khiến chỉ riêng radar là chưa đủ. Tokyo bắt đầu nhận ra rằng họ cần bổ sung các năng lực tác chiến khác để giữ vững thế trận phòng thủ trước những thay đổi nhanh chóng. Đó là lý do vì sao vào năm 2024, Nhật Bản triển khai thêm một đơn vị tác chiến điện tử tại Yonaguni. Đây là lực lượng có khả năng gây nhiễu thông tin liên lạc, phá hủy quy trình điều khiển của radar đối phương và làm giảm hiệu quả dẫn đường của các tên lửa tấn công. Trong kỷ nguyên mà thông tin và tín hiệu được xem trọng không kém gì đạn pháo hay tên lửa, sự xuất hiện của đơn vị tác chiến điện tử tại Yonaguni giúp Nhật Bản có thể can thiệp vào chuỗi hoạt động của đối phương ngay từ bước đầu tiên. Với chức năng ngăn chặn, làm gián đoạn và tước đi khả năng phối hợp của đối thủ, lực lượng này tạo ra một vòng bảo vệ mềm nhưng cực kỳ hiệu quả cho hòn đảo. Tuy nhiên, radar giám sát và tác chiến điện tử cũng chỉ là hai mảnh ghép trong một hệ thống phòng thủ lớn hơn nhiều mà Nhật Bản đang nỗ lực xây dựng. Mảnh ghép quan trọng nhất và cũng gây chú ý mạnh nhất chính là hệ thống tên lửa phòng không tầm trung Type 03. Khi được đưa đến Yonaguni, Type 03 lập tức biến nơi đây thành một nút khóa quan trọng trong mạng lưới phòng không nhiều tầng của Nhật Bản. Hệ thống Type 03 bao gồm xe mang 6 tên lửa đánh chặn, radar mảng pha chủ động AESA có khả năng theo dõi 100 mục tiêu cùng lúc, cùng trung tâm chỉ huy và các xe hậu cần di động. Tốc độ đánh chặn lên tới 3.000 km/h cho phép Type 03 xử lý nhiều loại mục tiêu như máy bay, trực thăng, tên lửa hành trình trong phạm vi khoảng 50 km và độ cao 10.000 m. Điều khiến Type 03 trở nên đặc biệt phù hợp với Yonaguni là tính cơ động cao. Hệ thống có thể di chuyển nhanh giữa các địa điểm, thay đổi vị trí phóng để tránh bị phát hiện hoặc bị khóa mục tiêu bởi vũ khí tấn công của đối phương. Không chỉ dừng lại ở việc tạo thêm một lớp phòng không, Type 03 còn đóng vai trò quan trọng trong việc kết nối với các hệ thống phòng thủ khác. Tại các đảo Miyako, Ishigaki và cả chính Yonaguni, Nhật Bản đang duy trì hệ thống Patriot PAC-3. Đây là hệ thống đánh chặn tên lửa đạn đạo tầm ngắn đến tầm trung, với khả năng hoạt động ở tầm cao và tốc độ rất lớn. PAC-3 được xem như tuyến đánh chặn tầm xa hơn, trong khi Type 03 lấp vào khoảng trống ở tầm trung, tạo nên một mạng lưới đan xen mà đối phương rất khó xuyên thủng. Ngoài ra, Nhật Bản còn có 8 tàu khu trục Aegis trang bị tên lửa SM-3 và sau này sẽ là SM-6, cho phép đánh chặn tên lửa từ khoảng cách xa hơn trên không phận biển. Khi kết hợp tất cả các lớp này lại với nhau, Nhật Bản hình thành một cấu trúc phòng thủ nhiều tầng, trong đó mỗi tầng có chức năng bổ trợ cho tầng còn lại. Điều này có nghĩa rằng bất kỳ mục tiêu nào cố gắng xâm nhập không phận hoặc vùng tiếp cận của Nhật Bản đều sẽ bị theo dõi, khóa mục tiêu và đối mặt với nguy cơ bị đánh chặn từ nhiều hướng khác nhau. Đáng chú ý, Washington cũng không đứng ngoài việc củng cố hòn đảo này. Lực lượng Mỹ đã nhiều lần tiến hành các hoạt động hậu cần tại Yonaguni, từ thiết lập điểm tiếp nhiên liệu tạm thời đến thử nghiệm khả năng vận chuyển trang bị từ Okinawa. Điều đó cho thấy dù không tuyên bố chính thức, Mỹ coi Yonaguni là một phần trong chuỗi mắt xích cần được bảo vệ để duy trì khả năng can thiệp nhanh vào bất kỳ khủng hoảng nào quanh Đài Loan. Sự hiện diện của Mỹ cũng gửi đi một tín hiệu rõ ràng rằng bất kỳ hành động quân sự nào gần Đài Loan đều có thể kích hoạt sự phối hợp giữa hai đồng minh thân cận. Trong bối cảnh này, cấu trúc phòng thủ trên Yonaguni đang được hoàn thiện không chỉ bằng các vũ khí hiện có mà còn bằng những kế hoạch phát triển dài hạn. Nhật Bản đã khởi động chương trình nâng cấp Type 03, dự kiến hoàn tất vào năm 2028. Phiên bản mới sẽ có khả năng đánh chặn tên lửa đạn đạo tầm ngắn và cả phương tiện lượn siêu vượt âm, loại vũ khí đang được xem là mối đe dọa hàng đầu trong tương lai. Điều này cho thấy Tokyo không chỉ chuẩn bị cho các mối đe dọa hiện tại mà còn hướng đến cuộc chiến của thập niên tới, nơi tốc độ, độ cao và tính cơ động của vũ khí vượt xa mọi tiêu chuẩn truyền thống.
Nhìn từ bên ngoài, cấu trúc phòng thủ trên Yonaguni có vẻ như chỉ nhằm bảo vệ lãnh thổ. Nhưng khi nhìn vào cách nó được sắp xếp, radar theo dõi khu vực, tác chiến điện tử làm mù radar đối phương, Type 03 kiểm soát trung tầng, PAC-3 đánh chặn tầm xa và tàu Aegis tạo lá chắn cuối cùng, có thể thấy đây là một hệ thống liên hoàn được thiết kế để chủ động đối phó với các tình huống nguy hiểm, chứ không đơn thuần là phòng thủ thụ động. Điều này phản ánh rõ tư duy chiến lược mới của Nhật Bản, vốn không chỉ chờ đợi bị tấn công mà muốn chủ động đẩy rủi ro ra xa khỏi lãnh thổ của mình. Tất cả những điều đó làm cho cấu trúc phòng thủ mới trên Yonaguni trở thành một mảnh ghép quan trọng trong bức tranh an ninh rộng lớn hơn. Nó không chỉ bảo vệ một hòn đảo, mà còn đóng vai trò như bức tường chắn đầu tiên nếu xảy ra khủng hoảng ở Đài Loan. Và cũng chính vì thế, việc Nhật Bản tiếp tục đẩy mạnh phòng thủ nơi này đang khiến khu vực trở nên nhạy cảm hơn bao giờ hết. Tầm quan trọng của Yonaguni không chỉ nằm ở vị trí gần Đài Loan, mà còn ở khả năng kiểm soát các tuyến hàng hải và hàng không chiến lược mà bất cứ lực lượng nào cũng phải đi qua nếu muốn tiếp cận khu vực Tây Thái Bình Dương. Từ lâu, giới phân tích quân sự đã ví chuỗi đảo Ryukyu kéo dài hơn 1.200 km như một bức tường tự nhiên án ngữ giữa Trung Quốc và đại dương rộng lớn ở phía đông. Nếu Trung Quốc muốn đưa lực lượng hải quân và không quân ra Thái Bình Dương, họ buộc phải đi qua các eo biển hẹp nằm giữa những hòn đảo thuộc Nhật Bản. Điều này khiến mỗi một trong các hòn đảo, dù lớn hay nhỏ, đều mang ý nghĩa then chốt trong cán cân quyền lực khu vực. Yonaguni nằm sát nhất Đài Loan, vì thế trở thành mắt xích nhạy cảm hơn cả. Khi đặt hệ thống tên lửa phòng không tầm trung Type 03 tại đây, Nhật Bản không chỉ tăng cường khả năng chiến đấu cho hòn đảo, mà còn mở rộng phạm vi can thiệp vào các đường bay mà không quân Trung Quốc có thể sử dụng khi tiếp cận Đài Loan từ hướng đông bắc hoặc di chuyển vòng xuống phía nam. Với tầm bắn khoảng 50 km và độ cao đánh chặn 10.000 m, Type 03 có khả năng tạo ra một vành đai ngăn chặn ở tầm trung, bao phủ các khu vực mà Patriot PAC-3 khó vươn tới. Nếu PAC-3 tập trung đánh chặn các tên lửa đạn đạo ở tầm xa và ở độ cao lớn, thì Type 03 bổ sung năng lực ngăn chặn các mục tiêu cơ động hơn, như máy bay chiến đấu hay tên lửa hành trình, vốn có thể áp sát từ hướng biển. Khi kết hợp với radar tầm xa, tàu khu trục Aegis mang theo tên lửa SM-3 và sau này là SM-6, cùng hệ thống PAC-3 trên các đảo Miyako và Ishigaki, Type 03 trở thành một mảnh ghép quan trọng trong lớp phòng không chồng tầng. Các lớp hỏa lực này không hoạt động một cách rời rạc mà liên kết chặt chẽ với nhau, tạo nên các vùng giao thoa khiến đối phương khó xác định chính xác điểm yếu trong mạng lưới. Việc đặt thêm Type 03 tại Yonaguni khiến khu vực giữa Đài Loan và Okinawa trở thành vùng mà mọi động thái từ trên không đều bị theo dõi, định vị và sẵn sàng đối phó từ nhiều lớp. Điều này đặc biệt có ý nghĩa trong bối cảnh Trung Quốc thường xuyên đưa máy bay áp sát Đài Loan, thậm chí nhiều lần bay vòng qua phía đông của hòn đảo, nơi radar và hệ thống phòng không của Đài Bắc khó theo dõi hơn. Với sự có mặt của Type 03 tại Yonaguni, Nhật Bản có thể gián tiếp tạo áp lực lên những tuyến đường mà không quân Trung Quốc có thể sử dụng để bọc sườn Đài Loan. Sự thay đổi này khiến cán cân chiến lược trong khu vực trở nên phức tạp hơn, đồng thời tạo ra những tính toán mới mà Bắc Kinh phải cân nhắc trước khi thực hiện bất kỳ động thái quân sự nào. Không chỉ trên bầu trời, Type 03 cũng giúp Nhật Bản kiểm soát các tuyến hàng hải. Vùng biển giữa Đài Loan và Ryukyu nằm trên một trong những tuyến thương mại quan trọng nhất thế giới, nơi hàng nghìn tàu thương mại đi qua mỗi năm. Việc kiểm soát khu vực này không chỉ có ý nghĩa về quân sự mà còn ảnh hưởng lớn đến kinh tế và chuỗi cung ứng toàn cầu. Một hệ thống tên lửa tầm trung đặt ngay gần tuyến đường chiến lược như vậy không chỉ cho phép Nhật Bản phòng thủ mà còn giúp họ giữ vị thế trong các cuộc thương lượng chính trị. Bởi ai kiểm soát được tuyến vận chuyển hàng hóa thì người đó sở hữu đòn bẩy quan trọng. Không ngạc nhiên khi Trung Quốc phản ứng mạnh mẽ trước động thái này. Đối với Bắc Kinh, chuỗi đảo Ryukyu từ lâu được ví như cánh cửa duy nhất dẫn quân đội nước này ra Thái Bình Dương. Những eo biển hẹp như Miyako hoặc Yonaguni chính là nơi các tàu chiến và máy bay Trung Quốc buộc phải đi qua nếu muốn triển khai hoạt động xa bờ. Việc Nhật Bản tăng cường phòng thủ ở đây, đặc biệt bằng các vũ khí hiện đại như Type 03, có nghĩa rằng Trung Quốc phải đối mặt với nguy cơ bị giám sát và ngăn chặn ngay ở điểm xuất phát. Đây là lý do khiến nhiều chuyên gia Trung Quốc cảnh báo rằng động thái của Nhật Bản là một phần trong chiến lược bao vây do Mỹ đứng sau, với mục tiêu hạn chế hoạt động của quân đội Trung Quốc và cắt đứt khả năng tỏa ra đại dương. Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngày 24 tháng 11 đã chỉ trích mạnh mẽ việc triển khai Type 03 tại Yonaguni, cho rằng đây là hành động gây căng thẳng khu vực và kích động đối đầu quân sự. Người phát ngôn Mao Ninh nói rằng các nhóm cánh hữu tại Nhật Bản đang tìm mọi cách để thoát ra khỏi hiến pháp hòa bình và đưa đất nước vào một quỹ đạo quân sự hóa nguy hiểm. Những phát biểu này không chỉ nhắm vào Tokyo mà còn hướng đến Washington, bởi Bắc Kinh tin rằng chính Mỹ đã thúc đẩy Nhật Bản xây dựng khả năng đánh chặn từ xa và tham gia sâu hơn vào các hoạt động liên quan đến Đài Loan. Mặc dù bị chỉ trích gay gắt, Nhật Bản cho rằng quyết định triển khai Type 03 là cần thiết trong bối cảnh môi trường an ninh khu vực xấu đi nhanh chóng. Việc Trung Quốc gia tăng sức ép lên Đài Loan, kết hợp với hoạt động quân sự dày đặc quanh quần đảo Senkaku và các vùng biển lân cận, đặt Nhật Bản vào tình thế phải chuẩn bị cho những kịch bản mà trước đây họ từng tránh né. Tầm nhìn chiến lược của Tokyo không còn dừng ở ranh giới lãnh thổ, mà hướng đến việc đảm bảo an ninh từ xa, giảm thiểu nguy cơ bị động trong trường hợp xảy ra xung đột. Bằng cách kết nối radar, hệ thống tác chiến điện tử, tên lửa tầm ngắn, tầm trung,
tầm xa và hợp tác chặt chẽ với quân đội Mỹ tại Okinawa và các khu vực khác. Nhật Bản đang xây dựng một mạng lưới cảnh báo và đánh chặn thống nhất. Mạng lưới này hoạt động như một lá chắn bao trùm lên toàn bộ khu vực phía Tây Nam, từ Kyushu đến rìa Đài Loan. Điều này thể hiện rõ rằng Tokyo muốn đảm bảo rằng nếu có bất cứ biến cố nào liên quan đến Đài Loan, họ không chỉ đứng quan sát mà có khả năng can dự ngay từ đầu, bảo vệ lợi ích của chính mình và hỗ trợ đồng minh. Trong bức tranh rộng lớn đó, Ionaguni không còn là một hòn đảo nhỏ bé nằm ở rìa bản đồ, mà trở thành điểm chốt chiến lược có khả năng tác động đến mọi chuyển động của các cường quốc trong khu vực. Sự hiện diện của Type 03 tại đây là tín hiệu cho thấy Nhật Bản đang dịch chuyển chiến lược, từ phòng thủ bị động sang răn đe chủ động, chuẩn bị cho những tình huống mà họ tin rằng có thể xảy ra trong tương lai gần. Và chính sự dịch chuyển này đang làm cho mọi bước đi trên bản đồ Tây Thái Bình Dương trở nên nhạy cảm hơn, phức tạp hơn và khó đoán hơn bao giờ hết. Khi nhìn lại toàn bộ câu chuyện liên quan đến việc Nhật Bản triển khai hệ thống tên lửa Type 03 trên đảo Ionaguni, có thể thấy đây không chỉ đơn thuần là một quyết định về mặt quân sự, mà còn phản ánh sự chuyển dịch chiến lược sâu sắc của Tokyo trong bối cảnh khu vực đang trở nên ngày càng căng thẳng. Từ một hòn đảo nhỏ chỉ được biết đến với cảnh biển hoang sơ, Ionaguni đã trở thành một trung tâm của sự chú ý, nơi thể hiện rõ nhất sự giao thoa giữa lợi ích an ninh của ba thế lực lớn, Nhật Bản, Trung Quốc và Mỹ. Việc đặt Type 03 tại đây không chỉ tăng cường khả năng phòng vệ của Nhật Bản, mà còn gửi đi một thông điệp rằng Tokyo sẵn sàng đóng vai trò chủ động hơn trong các vấn đề liên quan đến an ninh khu vực, đặc biệt là xung quanh eo biển Đài Loan. Qua các diễn biến, có thể thấy rằng Nhật Bản đang từng bước xây dựng một hệ thống phòng thủ nhiều lớp, kết hợp radar, tác chiến điện tử, tên lửa tầm ngắn, tầm trung, tầm xa và sự hỗ trợ của các tàu khu trục Aegis. Type 03 chỉ là một thành phần trong cấu trúc đó, nhưng lại nằm ở vị trí quan trọng nhất, nơi có thể tác động trực tiếp đến các tuyến đường hàng hải và hàng không mà Trung Quốc buộc phải đi qua nếu muốn mở rộng ảnh hưởng ra Thái Bình Dương. Điều này khiến Trung Quốc phản ứng mạnh, bởi sự hiện diện của Type 03 trên Ionaguni đồng nghĩa với việc mọi bước di chuyển của họ đều bị theo dõi sát sao hơn, thậm chí có nguy cơ bị ngăn chặn. Sự căng thẳng trong khu vực không chỉ xuất phát từ các hệ thống vũ khí được triển khai, mà còn đến từ những thay đổi trong tư duy chiến lược của các quốc gia. Nhật Bản, sau nhiều thập kỷ duy trì chính sách tự vệ thuần túy, đang tiến dần đến cách tiếp cận răn đe chủ động, nơi họ chuẩn bị cho các kịch bản có thể xảy ra chứ không chỉ phản ứng khi bị đe dọa. Mỹ cũng tăng cường hiện diện tại khu vực, cho thấy Washington coi đây là tuyến đầu để ngăn chặn sự mở rộng của Trung Quốc. Trong khi đó, Bắc Kinh xem những hành động này là sự bao vây từ mọi hướng, buộc họ phải đánh giá lại cách tiếp cận của mình đối với Đài Loan và các vùng biển trọng yếu. Từ góc nhìn rộng hơn, có thể nói rằng Ionaguni giờ đây đóng vai trò như một biểu tượng của sự đối đầu chiến lược đang tăng lên giữa các cường quốc. Dù Nhật Bản tuyên bố mục tiêu chỉ là phòng vệ, việc triển khai Type 03 không thể tránh khỏi việc bị xem như sự chuẩn bị cho khả năng xung đột. Cùng với những biến động ngày càng khó lường quanh eo biển Đài Loan, câu chuyện về Ionaguni nhắc nhở rằng hòa bình khu vực đang đứng trước nhiều thử thách lớn. Đây không chỉ là vấn đề của Nhật Bản hay Trung Quốc, mà là mối quan tâm chung của toàn bộ khu vực châu Á, Thái Bình Dương. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích sâu sắc về các điểm nóng quân sự, các vũ khí chiến lược và những biến động an ninh quan trọng nhất hiện nay, đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Sự ủng hộ của bạn giúp chúng tôi tiếp tục mang đến những góc nhìn giá trị, chính xác và kịp thời về những gì đang định hình tương lai khu vực.